vị và các bạn đến với chương trình Bạn Có Thực Tài mùa thứ 2 với sự đồng hành của nhãn hàng sữa Club Inform. Quý vị và các bạn thân mến, tuần vừa rồi thì chúng ta đã chứng kiến một đội vô địch rất là mạnh, đó là đội Oxy thưa quý vị. Hôm nay đội nào sẽ vô địch tuần này để chiến đấu với đội Oxy đây? Chúng ta chờ xem nhé. Chúng ta sẽ chào đón ban giám khảo chuyên môn. Chào đón nghệ sĩ Lê Hoàng, đạo diễn danh hài Minh Nhi, nghệ sĩ ưu tú Đức Thịnh, ca sĩ Phương Thanh, ca sĩ người dẫn chương trình Cát Tường. Và còn một ban giám khảo này khó tính vô cùng luôn quý vị. Đó là 50 giám khảo có mặt tại trường quay. Chào anh Minh Nhí. Anh là nghệ sĩ biểu diễn, anh biểu diễn cũng mấy chục năm nay rồi. Lần nào lên sân khấu biểu diễn cũng có khi cả tiếng, 2 tiếng anh mới xuống. Vậy thì thí sinh ở đây biểu diễn chỉ có 2 phút thôi. Anh thấy khó không? Rất khó thưa quý vị khán giả. Mình thấy là các bạn lên có 2 phút thôi mà các bạn thể hiện làm sao mà cho được cái tài năng của mình, thì mình thấy các bạn đúng là quá giỏi. Có khi bây giờ mình có 2 phút thì Minh Nhí nghĩ không biết mình sẽ làm cái gì. Anh hát đi, anh hát đi. Cải lương. Mình cũng không phải là cái sở Kệ trường. nó giờ nào. Anh có 2 phút trình bày, 2 phút bắt đầu. 45 giây. Ai về Đồng Tháp quê tôi, 1 phút. ghé thăm Sa Đéc 1 phút rưỡi. Hết chưa? Ghé thăm Sa Đéc có vườn hoa tuyệt vời. Không có ngờ anh hơi dài dữ đó. Đẹp ơi mai lên chốn thành đô nhà xe rực rỡ, xin anh đừng quên bến đò ngàn con sông nhỏ chốn quê xưa em dò gió mong chờ. Nhưng mà nó không liên quan gì nhau cho đó. Tự nhiên anh tìm có Sa Đéc là sao? Trời ơi trời, Hay quá. tự nhiên cái lên đây cái bắt cóc tôi kêu tôi 2 phút. Nổi da gà hết trơn. Nổi gì mà nổi. Hát xong thở như chó già. Khoan đây. Rồi. Đức Thịnh ngồi ghế vui này mới ngồi bữa nay thôi. Thành ra bạn có 2 phút đi biểu diễn làm sao khán giả vỗ tay. 2 phút phải có biệt tài gì đó hả? Đúng là biệt tài gì? Ở sân khấu Thịnh có một cái biệt tài là nhảy. 2 phút bắt đầu. Sung lên. Sung lắm rồi đó. Trời ơi trời. Luôn 2 bên. Bên đỏ cũng 100 mà bên xanh cũng 100, như bất phân thắng bại. Nhảy sao mà điện nó mát luôn á, hiểu rồi ha. Tuần sau chúng ta sẽ chứng kiến nghệ sĩ Lê Hoàng nhảy. Trời, nhóm này quen ta. Con tên gì? Tên là Ngọc Quỳnh Như. Quỳnh Như hả? Con mấy tuổi? Dạ con 5 tuổi. 5 tuổi. Con nặng nhiêu ký? Dạ con 26 kg. Của ai mà cho ăn mặc đồ sexy quá vậy nè? Con uống độ mà. Con học múa lâu chưa? 1 tháng. 1 tháng.
Con học muốn mấy tháng rồi? Dạ nửa tháng. Được rồi. Chờ ra con nhìn lên ba giám khảo rồi nha. Bây giờ con sợ nhất là ai? Con sợ rồi đó. Không sợ. Con dạng lắm, con không sợ gì hết á. Không sợ gì hết luôn. Dạng lắm Con có sợ không? Dạ không. Con thấy trên đó ai dễ thương nhất? Chú Minh Nhí á. Chú Minh Chí. Con thấy ai dễ thương nhất? Chú Minh Nhí. Rồi mấy con sẵn sàng chưa? Dạ rồi. 2 phút dành cho các con. Bắt đầu. Bạn có thịt tay. आज के लड़के I tell you कितने लल्लू what to do आज के लड़के I tell you कितने लल्लू what to do कोई मुझे पूछे how are you कोई मुझे बोले how do you do कभी कोई मुझसे न कहे oh my darling I love you oh my darling I love you oh my darling I love you आज की लड़की I tell you नखरे वाली सुन ले तू आज की लड़की I tell you आज के लड़के I tell you अरे ना मैं पूछूं how are you ना मैं बोलूं how do you do अभी यही हम कहते हैं oh my darling I love you oh my darling I love you oh my darling I love you Come on, everybody, sing with me. Oh my darling, I love you. Say, oh my darling, I love you. Hey, oh my darling, I love you. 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 Bây giờ các con được nhiều điểm đó nè. 90% từ ban giám khảo khán giả kìa. Thấy vui chưa? Bây giờ là các con sẽ nghe là nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Đầu tiên là cái tinh thần của tụi con rất là tốt ha. Có 5 tuổi nên chưa chắc đã làm được những điều mà tự thân của mình có thể làm được những cái động tác được. Nhưng mà tụi con có những bạn rất nhỏ 5 tuổi nhưng mà các động tác múa tay lắc hông rất là đúng nhịp. Rồi hai đồ rất là đẹp. Chỉ có điều là khi múa đó mình phải cười tươi lên một chút xíu nữa. Cười cả đội mới đẹp. Bây giờ thì cười nhưng mà lúc tụi con múa tụi con bị căng thẳng cho nên tụi con không có cười nhiều. Phải cười nhiều nữa là mình lên. Tụi con còn nhìn nhau rồi mấy cái động tác đó chưa có đều lắm. Đặc biệt á là cái đội hình tụi con nó bị lệch qua phía bên kia nhiều quá. Nhưng mà chú Minh Nhí vẫn thích tụi con vì tụi con rất là dễ thương. Nhưng mà nếu mà cười nhiều hơn thì sẽ thu hút khán giả hơn. Trang phục lấp lánh lắm, lên sân khấu chắc chắn là nhìn hấp dẫn. Nhưng mà các cái động tác á, phải nói là hơi thiếu sôi động. Các động tác thiên về dễ thương và mềm mại, không thiên về mạnh mẽ. Chúng tôi chờ giá hơn một chút, điều đấy thì tốt. Số điểm từ ban giám khảo bắt đầu. Phương Thanh 9, Minh Nhí 9, Cát Tường 9, nghệ sĩ ưu tú Đức Thịnh là 9 và Lê Hoàng là 8. 46 điểm dành cho nhóm các con. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ đến với tiết mục thứ hai. Bạn có thịt tay. Tụi con coi nè, con thấy mấy cái hình này nè, con biết nè, mấy cái hình này là hình gì? Hình gì vậy nè, đủ mặt vậy đó là mình dùng cơm cho nó vui vẻ chút cho con có cái. Bạn Cú ơi, con lên. Cô làm nghề gì cô? Dạ không có làm nghề gì hết, ở nhà nội trợ. Nội trợ thôi vậy đó hả? Dạ. Nấu cơm mình đưa cháu đi học. Vậy sao cô tự tin mà đăng ký bằng có thực tài? Quyền Linh hỏi thì cho tôi nói là tôi lúc nhỏ đi học ở trường thì tôi đã có cái đam mê rồi. Và cái sự đam mê ca hát đó là nó có từ cái lúc mà hồi còn nhỏ, và tôi mãi nó sống ở trong cái tim của mình đó, tới mãi giờ này tôi vẫn còn đam mê.
Dạ, chính vì cái điểm đam mê đó mà tôi thúc đẩy tôi là chỗ nào thi tôi cũng đi thi hết. Dạ, thi rớt đậu không thành vấn đề, miễn có thi là được rồi. Đơn giản. Đúng rồi, miễn mình thỏa mãn được cái niềm đam mê của mình. Dạ. Cô ơi, mà cô có mấy cháu cố rồi cô? Dạ thưa, một cháu cố 7 tuổi. Dạ. Còn cháu nội cháu ngoại thì 13 đứa. Wow. Tất cả các cháu đều trưởng thành và đã có gia đình đầy đủ. Hiện nay ông xã tôi mất 14 năm. Và bắt đầu từ cái thời điểm đó là tôi cảm thấy rằng tôi cần phải đi ra để ca nữa. Ca cho đam mê, bởi vì mình giải sầu. Là vì mình đã không có còn nguồn an ủi là ông xã kế bên. Thế thì tôi tìm cái an ủi của tất cả bà con quần chúng. Dạ. Có những tiếng vỗ tay đó, dỗ ít dỗ nhiều gì tôi cũng khoái đó. Dỗ nhiều, bữa nay dỗ nhiều lắm cô ạ. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ có 2 phút trình bày cô ha. 2 phút dành cho cô. Bắt đầu. Bạn có thực tài. Bước điệu, bước 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Lá còn xanh như anh đang còn trẻ, lá trên cành như anh trong toàn dân. Gió rung cây cành lá nước vườn đùa vui, anh trai làng có đi chiến dịch mùa xuân. Anh là lá trên cành ngày thì gió mưa, anh là trai với đa chiến tranh bên này. Đi đầu quân đi trong mùa đông kia, đi đầu quân đi trong mùa xuân mới. Gió reo kia băng reo cùng trong là đi đầu quân, đi đầu quân. Tất cả cho tiền kia mau lên đi, nói các anh trai làng mau lên đi, nói các anh trai làng mau lên đi, nói các anh trai làng. Tinh thần quyết liệt luôn. 92% từ khán giả dành tặng cho cô. Và cái này Quyền Linh biết không, tôi ca vậy chứ nói điểm mà tôi không rành vậy đó. Ngoài cái ca nhạc ra cô còn biết ca gì nữa không? Cái đam mê là một, và cái mà tôi thích nhất mà tôi đăng ký mạnh dạn nữa đó là tôi biết hôm nay có Quyền Linh. Bởi vì tôi coi trên tivi đó, tôi thấy những cái chương trình mà Quyền Linh đi mà vùng sâu vùng xa đó là tôi thích lắm. Mặc đồ xốc xếch chứ không phải kẽm như bữa nay vậy. Nhưng mà bữa nay khi thấy Quyền Linh như vậy là tôi thấy là nó rất là đa dạng. Và đồng thời tôi càng muốn là gần 1 phút với Quyền Linh cũng được. Đó là thỏa mãn cái vấn đề tôi ao ước ngày hôm nay. Dễ thương quá. Cảm ơn tình cảm của cô dành cho con rất là nhiều. Mong rằng cô sẽ xuất hiện nhiều lần hơn nữa trên chương trình Bạn Có Thực Tài để truyền thêm nhiều cái năng lượng. Quan trọng có nhiều người cũng có tài qua, nhiều người cũng có biết mình có nhiều cơ hội nhưng mà ta không có cái tự tin như vậy, và cô sẽ truyền cái niềm tin đó cho người ta rất là lớn. Dạ, cảm ơn cô. Còn bây giờ chúng ta sẽ nghe lời chia sẻ của ban giám khảo nha. Cô làm cho Minh cảm thấy rất là yêu đời. Một người bà, một người mẹ chăm lo cho con, cho cháu, tới cháu cố. Nhưng mà cái niềm đam mê của mình mà vẫn mãnh liệt. Khi cô xuất hiện cô rất tự tin, và khi cô trong cái bài hát của cô đó, thường thì đi thi cái này mà hát đó là cũng dễ bị đánh giá lắm. Nhưng mà cái giọng hát của cô cũng rất là tốt. Mình nghĩ là nếu sau này ở cái số tuổi của cô, không biết là mình còn có thể đứng được trên sân khấu một cách mạnh dạn, mạnh khỏe như vậy hay không. Cảm ơn cô. Dạ, cảm ơn Bình Nhi. Các bạn Phương Anh. Con ngưỡng mộ bác. Nãy giờ con đứng như vậy là con không dám ngồi vì con ngưỡng mộ. Bởi vì con cũng không dám khen bác đâu, bởi vì là bác hát bác đã chiếm trọn cảm tình của mọi người ở đây rồi. Nhưng mà con ngưỡng mộ bác. Một người mặc dù không phải là nghệ sĩ nhưng mà chất nghệ sĩ rất là nhiều. Và bác đã truyền cái đam mê, cái lạc quan, cái niềm tin tới cho mọi người ở đây. Và một điều nữa là bác rất là chân thành và con thích điều đó. Cảm ơn Phương Thành. Dạ, rất cảm ơn.
Mấy lời mấy anh chị nói hết rồi. Thật ra tiết mục của cô cháu không có nhận xét là cô hát hay hay hát không hay, bởi vì cháu không nghe cô hát, mà cháu chỉ thấy được cô làm cái khán phòng này nó rất là sôi động lên. Cô làm tất cả mọi người không ai có thể rời ánh mắt ra khỏi cô được. Đó là cái điều quan trọng mà cô đã rất là thành công, mà nó đạt được đúng như ý nguyện của cô, là chỗ nào có thi thì cô hát để thỏa chí, hát để cái niềm đam mê của cô, và mọi người nhìn thấy được điều đó bừng lên trên cái gương mặt của cô. Cô rất là hân hoan hạnh phúc khi cô được hát. Cảm ơn các Tường Hiệp. Tụi con phát hiện ra cô có một cái điểm đặc biệt mà Đức Thịnh sẽ nói với con. Cô bước ra, con có cảm giác cô rất là giống một nghệ sĩ rất là nổi tiếng. Dạ, Kiều Mai Lý. Dạ đúng rồi. Đúng rồi. Giống Kiều Mai Lý quá hả? Cái đại từ của cô á, nó rất là đẹp, mà dân kịch tụi con là rất là mê những cái người mà có cái đại từ mà rõ ràng, mà rành mạch và rất là truyền cảm. Ở đây con phân tích nghề nghiệp tí xíu nha. Tại sao mà cô có thể cuốn hút được tất cả mọi người đây? Khi một người biểu diễn trên sân khấu thì nó có hai điều mà cuốn hút, đó là cái tài năng và cái sự thanh xuân. Tiết mục này cô có cả hai, do đó là cô cuốn hút, mà đặc biệt là cái sự thanh xuân nó sẽ cuốn hút cả khán phòng đó. Con rất là ngưỡng mộ và chúc mừng cô. Dạ, sở dĩ là hôm nay tôi được như vậy đó là tôi không bao giờ tôi bi quan hết á. Và tôi rất là mừng và rất vui cười. Đối với bạn bè lúc nào tôi cũng cười hết á. Thành thử ra chính cái nụ cười nó sẽ làm cho mình sẽ không còn lão quá nhiều. Cho nên là tôi rất muốn là tấu hài. Vừa rồi thì tôi cũng có học được một chút xíu ở tấu hài. Tấu hài đó là tôi tự tôi ca ở nhà vậy đó. Dạ, mà cái tấu hài này đó là của cái ông Hồ Kiển á. Dạ, do đâu cô làm thử coi. Dạ, nếu mà được Để dành đi, để dành đi. Không, làm luôn. Dạ, cái tấu hài này đó nó có những cái khúc đoạn mà hơi nhảy qua cái lương chút. Dạ, tức là lời em sáng đẹp đời anh. Dạ. Tức là cái người vợ đó khuyên người chồng đó là bị cai nghiện, bị ghiền xì ke, phải lên trường để cai nghiện. Anh có biết chăng đã bao lần anh lên cơn say ti lũy bởi xì ke ma túy. Em khuyên hoài anh chẳng có chịu nghe, còn mắng chửi em với giọng lè nhàng. Em đổ quan cho anh thật không về, anh nào có nghiện xì ke. Em dối em anh đã lên cơn mấy lượt, bạn bè đến còn tim chích cho anh. Sao em nói chi những chuyện không lành, anh có ghiền thì mặc kệ anh. Em biết anh bị bọn xấu nói dỗ dành, nào cai nghiện đi anh. Giọng cô hay quá cô ơi. Bây giờ chúng ta sẽ có số điểm từ bài giám khảo chuyên môn. Cát Tường 9,5, Minh Nhí 10, Phương Thanh 10, Đức Thịnh 10 và Lê Hoàng 9. Tổng số điểm cô có là 50,5 điểm. Chị muốn bị điện giật cái thử coi được. Bí quyết của người ta mà hỏi dữ vậy trời. When we fell in love, do you remember the time? Em xin chào ban giám khảo, chào anh MC Quyền Linh và tất cả các bạn khán giả. Thấy trên kia ghi 202 người cộng 225 kg. Ủa, bạn bán quán phở nào ở đâu? Dạ, ở đường Phạm Văn Đồng. Bán phở lâu chưa? Dạ, mới bán được mấy tháng. Hồi xưa ốm không hay là giờ mới mập lên? Mập dạ, em mập từ nhỏ đến lớn. Bạn nấu chính hay là bạn này nấu chính? Bạn kia là bán hủ tiếu. Bạn này bán phở, bạn này bán hủ tiếu hả? Nói chung mà ví dụ mà khách ăn phở thì em ba vô làm, còn khách ăn hủ tiếu là bạn này ba vô làm. Bán phở hủ tiếu bán đi tới đây thi làm chi? Tại mình có cái niềm đam mê riêng của mình. Trời ơi, người ta muốn đi thi kệ người ta chứ tự nhiên. Cả người ta đang kinh doanh ngon lành mà không chịu đi bán đi. Nhưng mà thi gì đây trời? Thi bán phở. Thi bán phở hả? Vậy anh Quyền Linh nhìn em mặc đồ vậy, anh Quyền Linh biết em thi gì không? Ai biết. Thi làm phở hả? Không, em với bạn này sẽ tung chảo. Tung chảo? Tung chảo hả? Tung hưng á. Ảo tung chảo. Ảo tung chảo. Thôi cho người ta thi đi. Cái tung chảo đó có lạ đó. Chảo có bánh phở gì không? Dạ lát nữa anh sẽ biết.
Đúng rồi, hỏi nhiều quá. Hai con chim bé nhỏ 225 kg với thời gian là 2 phút bắt đầu. Hót đi chim. Bạn có thật sai. Wow. Hết hồn luôn, hú hồn luôn á, bất ngờ luôn. Không nghĩ bạn lại nhảy đẹp vậy. Với cái thể hình như vậy á, tập luyện chống tay chống chân vậy nguy hiểm lắm bạn. Dạ, em bị bong gân mấy lần. Bạn đam mê này lắm ha? Dạ, rất là thích. Gia đình cấm cản nhiều, vẫn thích. Cấm chứ tôi mà gia đình bạn tôi cũng cấm nữa. Càng ngày càng nặng rồi tập nó còn khó nữa. Cái sức nặng này mà chống tay chống chân mỗi lần là tôi thấy nguy hiểm quá. Chúc mừng các bạn có 84% từ khán giả. Như vậy các bạn sẽ cộng thêm 1 điểm nữa. Ra là nhìn cái phọt của hai bạn không thể nào tưởng tượng được là hai bạn có thể làm uyển chuyển mà mềm dẻo và như vậy, và những cái động tác của hai bạn rất là khó. Tại vì đối với cái vóc dáng của hai bạn, nếu làm được như vậy thì nếu những người bình thường tập 1 mấy bạn phải tập 10 lận. Tuy nhiên nếu như mà hai bạn phối hợp với nhau chặt chẽ thêm một chút xíu nữa thì bài diễn của hai bạn sẽ thành công hơn. Bởi vì có những cái đoạn hai bên kết hợp với nhau mà nó chưa có khớp. Dạ, lúc đầu tụi em tập rất là tốt, nhưng mà tới gần lúc thi thì em bị thương. Ở đây nó có một cái vấn đề là cái vấn đề về cái dàn dựng cái bài đó, nó uyển chuyển, nó mềm dẻo nhưng mà nó hơi thiếu cái sự gọi là thay đổi nhanh. Trong cái bài nhảy của các bạn á, tôi bị tiếc một chỗ là giá như các bạn đem cái sự hài hước nó vào trong cái bài nhảy này. Ví dụ như cho nó một cái thông điệp, một cái nội dung gì đó nhỏ thôi, thì cái bài nhảy này nó sẽ có giá trị rất nhiều. Chẳng hạn như hai anh chàng, một anh chàng bán hủ tiếu, một anh chàng bán phở đang giành khách với nhau chẳng hạn, tự nhiên nó sẽ sinh động hơn rất nhiều. Tại trong các bạn có một cái ngoại hình đó nó hơi bị gọi là cản trở trong những cái động tác nhảy, do đó các bạn phải cho nó một nội dung hài hước. Mà tôi thấy làm hài hước là các bạn rất là thuận lợi luôn. Cảm ơn hai con chim mập ú đã đem tới đây một cái không khí rất là đáng yêu. Bởi vì hai bạn là thuộc về trạng thái ấn tượng và duyên dáng, cho nên không có xấu đẹp ở đây mà các bạn rất là duyên, từ hình thức cho tới khuôn mặt và nụ cười của các bạn. Cái nhảy của các bạn cũng rất nhẹ nhàng thoải mái. Nhưng cái cần hơn nữa là những động tác khó hơn một chút xíu nữa để cho cái sự đột phá trong tiết mục. Tôi nghĩ rằng mai mốt á, sáng sớm các bạn dọn phở với hủ tiếu ra, xong các bạn nhảy một bài, ta bu lại, ta coi nhau vô ta ăn phở rồi xong ha. Vậy là hấp dẫn rồi ha. Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Tổng số điểm các bạn có được 46 điểm. Những chú chim bé nhỏ. Chúc mừng các bạn.
dụ bây giờ có một cái bóng đèn khác thì liệu em có làm nó cháy được không? Bóng đèn cháy là phải giận lại anh, phải cho em 2 phút nữa. 2 phút nữa, tốn thời lượng quá nhỉ. Giờ chị muốn bị điện giật cái thử ra đâu. Điện tắt thì tắt có mấy vòng. Em đừng có em. Cái gì? Bây giờ muốn biết thì cho ta vô vòng trong đi, ta làm kỹ lại cho Đúng coi. rồi. Còn không thì đóng học phí đi, người ta chỉ cho trời bí quyết của người ta mà hỏi dữ vậy trời ơi. Không cần thiết, chị chỉ cần biết là cái tiết mục này em biểu diễn duyên dáng, mọi người tò mò theo dõi từ đầu đến cuối. Một chàng công an rất là duyên dáng, rất là dễ thương, đáng yêu, vậy là tiết mục em thành công. Chúng ta có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Số điểm bắt đầu. Cát Tường 9 điểm, Minh Nhí 9, Phương Thanh 9, Đức Thịnh 9, Lê Hoàng 8,5. Tổng số điểm dành cho bạn là Gia Hậu 45,5. Cái nhảy tap dance này nó hơi mới. Cái nhảy này nó đòi hỏi cái cổ chân rất là khỏe. You wanna be tough, better do what you can, so beat it. But you wanna be bad, trust beat it. Chào chàng trai, tôi thích bạn Tuyền lắm ha. Bạn đã trở lại bạn có thực tài của chúng tôi rất là nhiều lần rồi ha. Lần trước thì nhảy lần đầu tiên hình như hơi sốc chút xíu, mới ra nhảy lập gặp khán giả mời xuống rồi. Lần thứ hai chứng minh được nhiều điểm hơn. Lần thứ ba này trở lại đẹp trai hơn. Rất là nhiều tài lẻ nha. Rồi chúng ta sẽ xem coi bạn 2 phút lần này bạn làm gì. Nào 2 phút bắt đầu. Bạn có thực tài. When we fell in love, we were young and innocent then. Do you remember how it all began? It just seemed like heaven, so I did it. And do you remember? We be together all day long. Do you remember us holding hands in each other's eyes? We say, tell me, do you remember the time when we fell in love? Do you remember the time? Do you remember the time when we fell in love? Do you remember the time? Do you remember, girl? On the phone, you and me. Sao vậy nhỉ? Tôi nghĩ rằng đang rất là hấp dẫn mà. Tôi muốn bạn làm nữa, mặc dù là khán giả rất là khó tính, đôi khi là nó không hợp với cái mắt nhìn của người ta. Giờ khó nói lắm, giờ không biết nói sao luôn nữa. Bắt đầu cái đoạn mà chuyển nhạc là mình bắt đầu tới cao trào, em mới vừa cái chồm lên em bắt đầu nghiên cứu, tự nhiên cái em nghe tiếng chuông, không hiểu chuyện gì xảy ra luôn. Cái này nó khó, cái có 2 phút thôi, do đó các bạn phải tính trong cái tiết mục của mình cái gì là cái cao trào trong đó. Hiện nay là nó đang bị đơn điệu. Đây là một cái trường hợp là bạn quá đa tài, từng cái động tác múa cũng rất là đẹp, rất là cảm xúc, giọng hát rất là hay. Bạn nhảy rất là giỏi, nhưng vì có quá nhiều tài đi, cho nên cái sự phân chia ở trong cái 2 phút bạn chưa hợp lý. Khán giả họ không chịu đợi, chứ không phải lỗi ở bạn. Thì tôi sẽ hỏi một số cái đèn đỏ thế nào. Dạ, tại vì ấn tượng đầu tiên em thấy em không thích cho lắm. Không thích cái gì? Thì giống như tiết mục nó không hấp dẫn cho lắm. Nó lắng động hết ngay từ đầu, chờ đợi một cái gì đó nó sôi động hơn, mà cho tới phút cuối rồi mà vẫn chưa thấy có. Chưa thấy có đúng không? Có lẽ là hình như cái số bạn nó chưa may mắn lắm á. Có cái này nè, em không phải là nghệ sĩ đi thi, chị xác định thêm một lần nữa, em không phải đi thi mà em là người biểu diễn. Em là còn rất nhiều trò và em hoàn toàn không hợp với đi thi như chị. Chị cũng thi rớt hoài. Tại vì đi thi ra là đấu liền, từng giây từng phút đấu ngay, hợp lý là ăn ngay. Nhưng nghệ sĩ biểu diễn nó khác. Nhiều khi nghệ sĩ biểu diễn 20 phút sau họ mới nâng cảm xúc lên. Bởi vì có những nghệ sĩ chỉ làm được live show, nhưng có những nghệ sĩ không thể làm được live show vì không đủ sức cuốn hút được tới cuối cùng. Phải nhiều vốn, phải nhiều cảm xúc và nhiều kỹ năng lắm mới làm được. Cảm ơn bạn Tăng Ngọc Tuyền rất là nhiều. Một tràng pháo tay cho bạn. Chúng tôi sẽ gửi tặng bạn một kỷ niệm chương
một giấy chứng nhận bạn có thực tài dành cho bạn Tân Ngọc Tuyền. Chào chàng trai đẹp trai của tôi. Chúc bạn thật nhiều may mắn. Bài hát nó phải ăn khớp, ví dụ nè, yêu anh hơn anh là cái gì thôi, nó phải ra cái gì đó. Hãy hát cho người đi sầu lo, quên đi những muộn phiền, mãi sống cho tình yêu. Anh Phương thân mến, anh đã biểu diễn nhiều lần trên sân khấu chưa? Bao nhiêu năm rồi? Cũng khoảng 30 năm. Anh biểu diễn 30 năm rồi. Với kinh nghiệm 30 năm, tôi nghĩ rằng anh sẽ tập trung hết sức mình trong 2 phút này. 2 phút dành cho anh. Bắt đầu. Bạn có thực tài. Biển sông dạt vào, trùng dương lớp lớp trôi đi đời con nhau. Đời là những cơn sóng đùa, cuộc tình ta chỉ ca hơn ngàn bến bờ. Cuộc đời vui, cuộc đời buồn, nào ai hay biết đâu rơi là bên mơ. Niềm hạnh phúc nỗi đau sẽ lòng, cuộc tình ta chỉ ca hơn ngàn trùng dương. Biển sông dạt vào, trùng dương lớp lớp trôi đi đời có nhau. Đời là những cơn sóng buồn, cuộc tình ta chỉ ca hơn ngàn trùng dương. Yêu em hơn em, ai biết cho rằng khi lệ ướt đắm nhỏ bành tan trăng. Yêu em hơn em, tiền thiếu gói trăng, mưa đông đầy lạnh giá trăng lòng anh. Biển sông dạt vào, trùng dương lớp lớp muôn đời con nhau. Đời là những cơn sóng buồn, cuộc tình ta chỉ ca hơn ngàn trùng dương. Chúng ta có 70% cộng thêm 1 điểm từ khán giả. Ta mà nói thì tiết mục gọi là bài của bạn á, đầu tiên thì tôi cũng tưởng là nó không có mới vì tôi cũng xem bao nhiêu lần rồi, nhưng mà tôi thấy cũng lạ chứ không đến nỗi. Nghĩa là cái bài mà thành ra như thế này thì tôi chưa được xem, không biết ở đây ai đã xem chưa. Nhưng mà chỉ có hơi tiếc một điều thôi. Thứ nhất là trong thời gian ngắn nhưng mà bạn làm cũng hơi bị ít, đáng lẽ phải nhiều cái tiết mục hơn. Có 3 cái thôi. Thứ hai nữa là đáng lẽ bạn phải dứt khoát, nghĩa là chuyển từ tiết mục này sang tiết mục khác rồi lại một tiết mục khác nữa. Ở đây bạn bài xong lại con gà xong bạn lại trở lại bài, cái đấy về mặt bố cục là nó hơi dở. Đáng lẽ là bạn làm một lúc những cái động tác bài thôi, xong bạn phải chuyển một cái động tác, một cái tiết mục khác nó phải khác hẳn đi, chứ bạn không nên dẫn khán giả quay lại. Anh hát với lời có mấy cái câu anh lập luôn, mới lộn hoài, mà cái bài đó là một cái bài kinh điển luôn, hát lộn lời, hát tùm lum hết trơn á. Nếu anh đã chọn bởi bài nhạc, nếu nó là nhạc nền để anh biểu diễn ảo thuật là khác. Còn nếu mà là âm nhạc để anh hát thì cái bài hát nó phải phục vụ cho cái biểu diễn của anh. Bài hát nó phải ăn khớp, ví dụ nè, yêu anh hơn anh là cái gì thôi, nó phải ra cái gì đó. Anh làm cái anh hiểu không? Nếu anh kết hợp, còn không thôi, chứ còn anh hát chỉ là để làm màu, hát cho nó có hát lúc anh vui anh hát, buồn anh không thì nó không có hiệu quả. Gì vậy Minh Nhi? Cái gì gì vậy? Em nói không đúng hả? Không phải nói đúng, không phải nói đúng, nhưng mà cái cách diễn tả của nói Tường cho nó rõ dễ hiểu, khán giả dễ hiểu. Nó hề quá không? Em cũng đồng ý với lại Tường đó anh. Đã hát thì phải hát hay, có Đúng nghĩa rồi. là vừa ảo thuật hay mà vừa hát hay. Em thì ngược lại với anh Hoàng, chứ nãy anh Hoàng kêu anh là có phải cần có nhiều trò hơn, nhưng mà theo em trong 2 phút á là anh nên chọn đúng một cái trò nào đó mà anh cảm thấy ưng ý nhất trong cái sự nghiệp ảo thuật của mình. Rồi được rồi, mình có điểm để vô cho gà ăn la quá. Dạ đâu sáng giờ. Nhớ trước khi biểu diễn cho gà ăn nha anh. Số điểm dành cho anh Minh Phương. Bắt đầu.
42,5 dành cho anh. Chúc mừng anh. Còn bây giờ thì Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với tiết mục tiếp theo của chương trình Bạn Có Thực Tài. Quen quá vậy. Nguyễn Đức Hậu á, chàng nổi tiếng cộng đồng mạng này. Mình hay múa đẹp chứ bộ. Ủa bạn học võ xây lâu chưa? Em thì gọi là tự nghịch thôi ạ. Hả? Tự nghịch thôi đó hả? Tự nghịch mà sao giỏi vậy? Múa cũng giỏi quá gì? Mở khăn là mở khăn cho khán giả xem rồi. Cho tràng pháo tay Nguyễn Đức Hậu. Bạn làm cái võ sai á, túy quyền á, tôi xây qua tôi hỏi Đức Thịnh chứ, ủa chết cha rồi, mình bây giờ mình không biết võ đâu, không biết cái này có múa đúng không vậy? Em nói, Đức Thịnh nói em cũng biết. Em cũng biết luôn. nhưng mà rõ ràng là bạn cái phong thái tôi không biết thật sự, thưa quý vị khán giả. Cái nào mình không biết mình nói không biết, mình không có học võ, mình cũng không biết túy quyền cái bộ của nó như thế nào, nhưng tôi thấy bạn làm là đúng là có cái thần trong đó. Động tác của em chỉ có mấy đường quyền rất đơn giản và em chỉ ra là em múa như vậy thôi. Có cảm xúc trong đó nhưng nó chỉ có một cảm xúc một trong cái động tác đó thôi. Hôm nay á, thí sinh Nguyễn Đức Hậu làm rất tốt. Anh biết rằng á là đây một bài quyền rõ ràng chứ không phải là một sự tự phát. Một bài múa rất đẹp. Đây là bài múa Vịnh Xuân Quyền, đúng không? Ló ca kết hợp Vịnh Xuân với một vài đường của túy quyền. Chúc mừng em. Còn bây giờ chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Cát Tường 8 điểm, Lê Hoàng 8 điểm, nghệ sĩ ưu tú Đức Thịnh 8 điểm và Minh Nhí 8,5. Phương Thành, số điểm của Nguyễn Đức Hậu là 39,5. Chúc mừng bạn. Một chàng trai quá đẹp trai ha. Nhóm các bạn tên gì? Dạ, lời đầu tiên thì xin cho tụi em gửi lời chào đến ban giám khảo cùng tất cả các bạn. Thì tụi em là một nhóm nhạc, tụi em tên là The Zoo. The Zoo. Dạ. Thành lập lâu chưa các bạn? Dạ, nhóm tụi em thành lập được khoảng 3 năm. 3 năm rồi. Dạ.
Và bây giờ chúng ta sẽ có 2 phút trình diễn những cái kỹ năng của mình, những cái gì mà hay nhất. Các bạn hãy trổ tài hết đi. 2 phút dành cho các bạn. Bắt đầu. Bạn có thật tài. Cất tiếng hát trong tâm hồn, được thanh sáng như bình minh chói chang, và hãy nhắm mắt đưa hồn phiêu bồng rồi đi mây đen tối tăm. Yeah, yeah. Oh, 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 oh. Có những lúc ta buồn buồn ngẩn ngơ. Oh, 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 oh. Nhưng ta vẫn ca hát và đến với những ước mơ. Hãy sống vui lên đi bạn ơi, quên đi những ngày dài vì cuộc sống đã cho ta. Hãy hát cho người đi sầu lo, quên đi những muộn phiền và hãy sống cho tình yêu. Hãy sống vui lên đi bạn ơi, quên đi những ngày dài vì cuộc sống đã cho ta. Hãy hát cho người đi sầu lo, quên đi những muộn phiền và hãy sống cho tình yêu trái tim mình. Cuộc đời sao lẻ loi, hãy nắm tay khi ta gần nhau. Dòng thời gian cứ trôi, hãy cố quên niềm đau. Dù có nơi phương nào, hãy sống cho tình yêu và hát lên. Hãy sống vui lên đi bạn ơi, quên đi những ngày dài vì cuộc sống đã cho ta. Hãy hát cho quên đi sầu lo, quên đi những buồn phiền và hãy sống cho tình yêu. Hãy sống vui lên đi bạn ơi, quên đi những ngày dài vì cuộc sống đã cho ta. Hãy hát cho quên đi sầu lo, quên đi những buồn phiền và hãy sống cho tình yêu trái tim mình. Na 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 trái tim mình. Na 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 na. 96% các bạn cộng thêm 2 điểm. Chị rất thích cái phần biểu diễn của các bạn. Các bạn đúng là một cái group, một cái tổ hợp rất là hoàn hảo. Tại vì chị coi từng bạn một, bạn nào biểu diễn cái thần thái bên trong rất là tốt. Mà cái quan trọng ở đây không phải cái bạn hát solo là chính, mà ở đây là cả 4 bạn đều cùng biểu diễn. Đó là cái điều mà thành công nhất của nhóm các bạn, là từ 2 anh đàn, anh nào hát cũng hay, bè cũng hay, phối hợp cái bạn trống là mình thích nhất nha. Để thấy trai đẹp cái là khen tới tấp vào. Đó, nó là sự thật. Kết thúc là chị yêu em rồi nha. Nhưng mà giờ 4 người ra dù có đẹp cỡ nào nhưng mà một cất tiếng hát lên mà làm cho mọi người đó rõ ràng khán giả người ta chấm đúng thôi, quá chúng ta hay. vẫn là đồng nghiệp tốt. Nhưng mà dù sao bốn em này cũng đẹp trai thật. Chính xác. Khi mà các bạn ra thì đúng là một cái nhóm nhạc dễ thương, trẻ trung, đẹp. Sự phối hợp của các bạn rất là nhịp nhàng. Các Tường khen 4 chàng trai đẹp trai, Lê Hoàng đứng ngồi cái bên. Ủa anh không thích hả anh Hoàng? Anh không thấy hay hả anh Hoàng? Không, Lê Hoàng thấy hay chứ, nhưng mà Lê Ờ. Hoàng thấy đẹp thì cũng thật ra thì cũng ngang Hoàng thôi. Gì đâu mà ghê gớm. Trời, thôi anh Hoàng còn trẻ như các bạn, Hoàng đẹp lắm á. Thời gian nó bào mòn quá. Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Hãy sống vui lên đi bạn ơi, quên đi những ngày dài vì cuộc sống đã cho ta. Minh Dĩ 10 điểm, Phương Thanh 10 điểm, nghệ sĩ 42,5, Nguyễn Đức Hậu 39,5 và nhóm The Zuben là 50,5. 2 tiết mục là 50,5, đó là cô Trinh và nhóm The Du. Số điểm bằng nhau, người sẽ quyết định đó chính là 50 giám khảo khán giả. Để xem khán giả sẽ chọn tiết mục nào để thi đấu với tiết mục vô địch tuần vừa rồi. Đầu tiên chúng ta sẽ có số điểm dành cho cô Trinh. Số điểm bắt đầu. Phần trăm của khán giả sẽ quyết định đội nào sẽ thi đấu với đội vô địch tuần vừa rồi. 62% từ khán giả. Và bây giờ The Du chờ đợi xem chúng ta có bao nhiêu phần trăm nha. Bắt đầu. %88%, có nghĩa là The Zuben sẽ là đội chiến thắng trong tuần này. Và bây giờ thì nhóm The Du sẽ là nhóm thi với đội vô địch tuần vừa rồi. Xin mời nhóm Oxy trở lại sân khấu.
chào các bạn. Tuyệt vời. Theo quy định thì đội Oxy sẽ biểu diễn trước. Thời gian dành cho đội Oxy bắt đầu. Bạn có thật sai. Should all the acquaintance be forgot and never brought to mind? Should all the acquaintance be forgot and days of all anxiety? For all anxiety, my dear, for all anxiety, we'll take a cup of kindness yet for all anxiety. Happy New Year, it's a new year, yeah, Happy New Year, it's a new year, Happy New Year, it's a new Happy New Year. Xin chào quý vị và các bạn đang cùng theo dõi chuyên mục thể thao 24/7. Nếu như bóng đá đang đem lại cho người hâm mộ nhiều lo lắng thì hôm nay tại nhà thi đấu bóng bàn, đội tuyển đồng đội mang lại chút an ủi với tấm vé lọt vào bán kết. Tôi có một chữ thôi, thích. Các bạn có một cái phần rất là ấn tượng, hài hước, dễ thương là các bạn giả bình luận viên bóng đá. Thì tôi nghĩ nếu như mà cái bộ trang phục của bạn cũng là một cái trang phục mà để cổ động cho bóng đá thì cái tiết mục này nó sẽ thú vị hơn và nó liên kết với nhau nhiều hơn. Bóng đá nhưng mà trên cái giải là giải bóng bàn. Đúng không các bạn? Bình luận là về bóng đá nhưng mà cho cái giải bóng bàn mới mắc cười. Cái hình ảnh các bạn tự làm, thí dụ làm cái khán đài để làm micro, rồi các bạn làm cái bên á, rồi một em bé này mà hất tung cái người lớn luôn á. Rồi lần trước là tôi có góp ý là phải chi có em bé này có solo thì nấy, thì lần này lại có. Đáng lẽ tôi nói một chữ thôi nhưng mà tại Đức Thịnh nói là tôi phải nói thêm cái đó để lý giải là không phải đây là của đội bóng đá, đúng không? Các bạn cũng dùng chiêu trò đó. Có chứ không phải không có, và trong nghệ thuật cho phép được dùng chiêu trò, nhưng mà chiêu trò đây là có suy nghĩ thôi. Có suy nghĩ để liên kết tất cả những cái cảm xúc lại với nhau. Và chiêu trò ở chỗ là em là bình luận viên bóng đá đúng không? Làm cho mọi người cảm thấy cười và thoải mái. Chiêu trò đó chấp nhận được. Cái chiêu thứ hai là làm bập bênh, và cái chiêu thứ ba là bay, thì chiêu đó bình thường rồi. Hai chiêu kia là đủ để cho khán giả cảm thấy thoải mái để thưởng thức tiếp cái tiết mục. Thì không những like mà còn thích mà còn cho điểm cao nữa cơ. Các bạn rất là thích hợp với một cái sân khấu mà gọi là gây được không khí. Giả bóng đá đấy thì phải nói rằng là rất là bất ngờ. Giá như là có một cái như là tường thuật ở đấu trên sân á, tức là cho thêm một tí nữa, bởi vì trong một cái tiết mục đó khi mà mình có một chút rồi ấy, thì là người ta sẽ đòi hỏi, nhưng mà mình dừng chỗ nào và mình cắt chỗ nào rất là quan trọng. Thì vừa rồi tôi cảm thấy là hơi bị ngắn, thú thực là như thế. Tụi em không phải là hôm nay tiết mục dự thi, mà tụi em là tiết mục của đương kim vô địch tuần vừa rồi, cho nên có lẽ chị kỳ vọng các em nhiều hơn những điều các em vừa làm. Đồng ý là các em quá giỏi, tại vì các em giỏi các em mới vô địch tuần vừa rồi, nhưng trong cái tiết mục này chị vẫn thấy có một cái sự lộn xộn, nó chưa có nhiều chỗ nó vẫn chưa có rập ràng. Ví dụ như là em bé nhỏ lay hay kiếm hoài cái mắt kiến không biết cái anh nào giữ mất rồi. Có những cái đoạn vẫn chưa có khớp. Tuần này mà đương kim vô địch nữa thì bắt buộc phải hơn như vậy. Tụi em mới biểu diễn đối với chị là mới 90% thôi. Cảm ơn ban giám khảo chuyên môn rất nhiều. Một tràng pháo tay dành cho đội Oxy. Bạn có thật sai. Baby, I'm praying you tonight. You tell you lie.
animals, like animals, moles. Maybe you think that you can hide. I can smell yourself for mine. Just like animals, animals, like animals, moles. Maybe I'm so if I'm wrong, it's standing up, it's feet in my head, but never stop. So you can do what you want to do. Yeah, I love your life, I live it up, but don't deny it anymore. It comes alive when I'm inside you. Yeah, you start over, you can run free, you can fire the fish in the sea, you can pretend to think to me, but you can't stay away from me. I can still hear you making that sound, making me down, rolling the ground. You can pretend that it's for me, but no. Baby, I'm praying on you tonight. Cause you down and you lie. Just like animals, animals, like animals, moles. Maybe you think that you can hide. I can smell yourself in mine. Just like animals, animals, like animals, moles. Yeah. Yeah, oh, oh. Yeah, oh, oh. Yeah, oh, oh, oh. Just like animals, animals, like animals, more. Just like animals, animals, like animals, more. Baby, I'm praying you tonight. Cut you down and you lie. Just like animals, animals, like animals. Maybe you think that you can hide. I can smell yourself for mine. Just like animals, animals, like animals, more. Baby, I don't tell no lie, la la la. You can see side, side to side, but this side, side to side. Yeah, yeah, yeah. You can't deny, la la la. This side, side to side. Can't deny, la la la. Yeah. Cho tôi nói trước. Cho tôi nói trước. Cát Tường liếc kìa, Cát Tường liếc Cát liền. Tường nói trước đi. Cát Tường nói trước đi. Quá hay. Trời, sao quá sôi động. Là một bài hát thật ra cái ngôn từ trong đó không có nhiều, nhưng mà tụi em xử lý làm cho khán giả không có bị chán. Nên là tụi em thêm những cái hú hí, mấy cái cao trào vô mà nó rất là hấp dẫn, nó là lôi cuốn, và cái sự bè của các em có rất là nhuần nhuyễn. Tóm lại là quá hay. Đội trống sao? Đội trống sao? Tôi hai từ, tôi hai từ. Đội trống quá Tôi hai dễ từ thương, nha. quá uyển chuyển. Tôi hai từ. Very like. Nó đánh trống mà nãy nó biết em khen nó nên bài này đánh trống nhìn em hoài à. Ghê lắm. Đúng không? Em có nhìn chị hoài không? Nhìn tôi đấy bà. Chị phải khen riêng một cá nhân chút xíu nha. Tụi em là hay hết rồi. Em thứ ba đó, để có một cái kết cấu của cái này nè, để mà phát ra được cái tiếng như em hồi nãy em hát toàn giả thanh và bè giọng máy không. Cái đó là sự đặc biệt của em. Cảm ơn em rất là nhiều. Cảm ơn ban giám khảo chuyên môn. Còn bây giờ số điểm dành cho hai đội. Số điểm đến với đội Oxy đầu tiên. Phương Thanh 9,5, Lê Hoàng 9, Cát Tường 9, Minh Nhí 9,5 và Đức Thịnh 9,5. Nhóm Oxy các bạn có 46,5 điểm. Và bây giờ căng thẳng hồi hộp chờ đợi nhóm The Du. Số điểm dành cho đội The Du bắt đầu. 10, Phương Thanh 10, Minh Nhí 10, Cát Tường 10, nghệ sĩ Đức Thịnh 9,5 và Lê Hoàng 9,5. Tổng số điểm của The Du là 49 điểm. Cúp vô địch thuộc về The Du. Chúc mừng các bạn. Các bạn đã nhận được giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng. Cảm ơn tất cả các đội đã tham gia chương trình Bạn Có Thực Tài ngày hôm nay. Và xin mời ban giám khảo chuyên môn chúng ta sẽ gửi tặng những tấm chứng nhận cho các đội. Đây là giấy chứng nhận dành cho các đội đã tham gia chương trình. Thưa quý vị các bạn, chương trình Bạn Có Thực Tài được phát sóng trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình được sự phối hợp của công ty MCV cùng với Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Cảm ơn nhãn hàng sữa Love Farm đã đồng hành với chương trình. Xin chào. Chương trình do công ty MCV và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp thực hiện.